Today is 2nd of July. I will make 2 videos and now I will practice listening skill. Now let's begin with I use the English of JK what sorry JK teacher. And now let's begin with Day of the Dead. Ngày của ngày của những linh hồn. Okay, now let's begin. November 1st. I'm curious about this holiday, so I go to the cemetery to see what's happening. What I find is quite interesting. The atmosphere is like a party. There are people everywhere. Families are sitting around the graves of their dead ancestors. They clean the graves and add fresh flowers. I walk through the cemetery and admire the beauty of all the colorful flowers. There's also color in the sky because many kids are flying kites. Some families are having a picnic next to the graves. They eat, drink, and chat together. People laugh and smile. In the United States, cemeteries are always somber. We certainly never have festivals or parties next to graves. We don't laugh or play music or fly kites in cemeteries either. I find that I prefer the Guatemalan approach. I like the way they remember and celebrate those who have passed away. I like that they acknowledge death instead of denying it the way Americans do. I like that there is life as well as death in their cemeteries. Guatemalans call it the Day of the Dead, but it is also a day to appreciate life. Yes, let's finish. I will summarize this story. This story is about the Day of the Dead. That means the people who pass away, and your family will come to the cemetery to celebrate a party. He come to the cemetery on November 1st, and he's very curious about this holiday, and she was surprised because many people here, and they clean the graves and add this fresh flower and have and their have and many kids in here, and they were flying kites and just together to have a picnic. They bring food, they bring beer, they eat food together, and it's like a party. And she says that she's glad the way watermelon acknowledge death instead of denying it the way Americans do. And I will translate it to Vietnamese. Anh ấy đến Guatemala vào ngày của những linh hồn 1 tháng 11. Anh ấy rất là gọi là rất là tò mò về cái lễ hội này. Vì vậy mà anh ấy đã đến nghĩa trang để xem, to see what's happening, để xem là cái gì đang diễn ra. Những cái gì anh thấy thì nó rất là thú vị. I find is quite interesting. What I find is quite interesting. And cái không khí ở đây như là một cái buổi tiệc. The atmosphere is like a party. And mọi người từ khắp nơi. There are people everywhere. Mọi người ở đây là nhìn đâu cũng thấy người. There are people. There were people everywhere. And những gia đình thì ngồi xung quanh những cái ngôi mộ của
tổ tiên đã mất của họ là family were sitting around the graves of their dead ancestors, and họ thì lau những cái dọn dẹp những cái căn ngôi mộ đó và thêm vào những cái đóa hoa tươi. They clean the graves and added fresh flowers. Họ đi bộ xung quanh, tôi thì đi bộ xung quanh những cái tôi đi bộ vòng quanh những cái nghĩa trang này, tôi đi bộ xung quanh cái nghĩa trang và tôi ngưỡng mộ với vẻ đẹp của tất cả những màu sắc của những bông hoa ở đây. I walk through the cemetery and admire the beauty of all the colorful flowers. Tôi đi vòng quanh và tôi rất là ngưỡng mộ cái vẻ đẹp của cái bức tranh ở đây, vẻ đẹp của những bông hoa ở đây. Là I walked through the cemetery and admired the beauty of all the colorful flowers. Có rất là nhiều cái màu sắc ở trên bầu trời, bởi vì đó là những cái đứa nhỏ thì nó đang thả diều. Là there were also color in the sky because many kids were flying kites. Một vài gia đình thì có những cái buổi cắm trại cạnh bên những căn mộ để ăn uống và nói chuyện cùng nhau và cười. Họ cười và những tiếng cười cùng nhau. Some families are having a picnic next to the graves. They ate, drank and chatted together. They laughed and smiled. Ở Mỹ thì chúng tôi ở nghĩa trang thì luôn luôn là u ám buồn bã. Họ không bao giờ có tổ chức những bữa tiệc hoặc là lễ hội mà cạnh những ngôi mộ, mà họ không có cười, cũng không có nghe nhạc hoặc là thả diều ở trong những cái ngôi mộ. In the United States, cemetery were always somber. They certainly never held festival or party next to graves. They don't laugh or play music or fly kites in the cemetery either. And I found out, tôi thấy rằng là tôi thích cái cách tiếp cận của người Guatemala. Tôi thích cái cách mà họ tưởng nhớ, họ tổ chức cho những người mà đã qua đời, và tôi thấy rằng tôi thích cái cách mà họ công nhận cái sự chết chóc thay vì từ chối nó, thì như cái cách mà người Mỹ đang làm. Và tôi thấy rằng đó mới là một phần của cuộc sống, cũng như là cái chết của những người đã khuất. Người Guatemala thì gọi đó là một ngày để tưởng nhớ đến những người đã khuất, hoặc là nhưng nó cũng là một cái ngày để công nhận sự sống. I found that I prefer the Guatemala approach. I like the way they remember and celebrate those who has passed away. I like that they acknowledge death instead of denying it the way Americans do. I like there is life. I like that there is life as well as death in their cemeteries. Watermelon call it the Day of the Dead, but it's also the day to appreciate life. Yes, that's all for today. I'll see you in the next video, and I will practice every day. And I think I need to put a little time to practice, and it's make me feel I feel more energy today because I made 2 videos. It's very helpful, and it's very I appreciate myself.